Hứa Khải nói Đàm Tùng Vận, người bạn yêu thương sẽ luôn ở trong tim bạn, người bạn yêu thương sẽ luôn ở trong tim bạn. Trong cuộc đời mỗi người, có những người bước đến rất nhanh, có những người rời đi rất vội, và cũng có những người dù ở lại hay không vẫn không bao giờ biến mất, bởi vì họ đã trở thành một phần của trái tim. Một câu nói nhưng chứa cả một hành trình. Khi Hứa Khải nói người bạn yêu thương sẽ luôn ở trong tim bạn, đó không chỉ là một câu nói nhẹ nhàng, mà là một sự thật được rút ra sau rất nhiều trải nghiệm. Không phải ai cũng hiểu ngay, nhưng những người đã từng yêu đều sẽ cảm nhận được. Khi ở trong tim không còn là lời nói mơ hồ, người ta thường nghĩ ở trong tim là một điều trừu tượng, không nhìn thấy, không chạm vào được, nhưng thực ra nó hiện diện rất rõ trong cách bạn nhớ về một người, trong những khoảnh khắc bất chợt nghĩ đến họ, và trong những cảm xúc không thể thay thế. Với Đàm Tùng Vận, cô không cần phải ở bên cạnh mọi lúc, nhưng vẫn luôn hiện diện, những ký ức nơi tình cảm được giữ lại. Có những ngày họ không gặp nhau, không nhắn tin nhiều, không chia sẻ mọi thứ, nhưng điều đó không có nghĩa là xa cách, bởi vì ký ức vẫn còn đó. Những lần cùng nhau cười, im lặng hay chỉ đơn giản là ở cạnh nhau đã đủ để tạo nên một điều gì đó rất sâu. Khi tình yêu không còn là sự hiện diện mà là sự tồn tại, có những mối quan hệ không cần phải ở cạnh nhau mỗi ngày, không cần phải nói chuyện liên tục, nhưng vẫn bền chặt, bởi vì nó không tồn tại ở bên ngoài, mà ở bên trong. Góc nhìn nội tâm. Khi anh hiểu điều đó rõ nhất với anh, Hứa Khải có thể đã trải qua nhiều mối quan hệ, gặp nhiều người, đi qua nhiều nơi, nhưng có một điều anh nhận ra, không phải ai cũng có thể ở lại, nhưng có người sẽ không bao giờ rời khỏi trái tim. Với cô, Đàm Tùng Vận không cần phải nghe những lời quá lớn, chỉ cần biết rằng mình có một vị trí không thể thay thế. Khi khoảng cách không còn là vấn đề, có thể họ sẽ ở những nơi khác nhau, bận rộn với những con đường riêng, hoặc không thể ở cạnh nhau mọi lúc, nhưng điều đó không làm thay đổi điều quan trọng nhất, bởi vì trái tim không có khoảng cách. Một cách yêu trưởng thành, tình yêu không phải lúc nào cũng là ở bên nhau mỗi ngày, nói những lời ngọt ngào hay thể hiện ra bên ngoài, đôi khi nó chỉ là dù em ở đâu, anh vẫn mang em theo. Khi tình yêu không còn là câu chuyện mà là một phần của con người, có những người đi qua cuộc đời bạn và để lại dấu vết, nhưng cũng có những người trở thành một phần của bạn, không thể tách rời, không thể thay thế. Và có lẽ điều sâu sắc nhất trong câu nói của Hứa Khải không phải là yêu, mà là ở lại, không phải ở bên cạnh, mà là ở trong tim. Với Đàm Tùng Vận, điều đó không cần phải chứng minh, không cần phải nói nhiều, chỉ cần biết rằng dù thời gian có trôi qua, vị trí đó vẫn không thay đổi. Nhiều năm sau khi họ gặp lại và nhận ra tình cảm vẫn còn, thời gian luôn là thứ khiến con người thay đổi. Công việc, cuộc sống, những con đường riêng, tất cả đều đưa họ đi xa nhau. Những năm tháng không có nhau, họ không còn xuất hiện cạnh nhau thường xuyên, không còn những khoảnh khắc bị fan, soi, không còn những ánh nhìn vô tình lọt vào ống kính. Mỗi người đi theo con đường của riêng mình, nhưng có một điều không ai nhắc đến, đó là họ chưa từng quên một cuộc gặp lại không hẹn trước. Nhiều năm sau, trong một sự kiện, ánh đèn, âm thanh, đám đông, mọi thứ vẫn náo nhiệt như thường, nhưng giữa tất cả họ nhìn thấy nhau, không phải lần đầu, nhưng là lần đầu sau rất lâu. Khoảnh khắc ánh mắt chạm nhau và thời gian như dừng lại, không cần gọi tên, không cần tiến lại gần ngay, chỉ là một ánh nhìn, nhưng trong ánh nhìn đó không có sự xa lạ, không có khoảng cách, chỉ có sự quen thuộc đến đau lòng. Cuộc trò chuyện sau nhiều năm, họ đứng đối diện nhau, không còn là những người trẻ tuổi ngày trước, nhưng cảm xúc lại giống như chưa từng thay đổi. Anh hỏi, dạo này em thế nào? Một câu hỏi rất bình thường, nhưng giọng nói lại nhẹ hơn mọi khi. Cô cười, ổn. Còn anh, không ai nói về quá khứ, nhưng cả hai đều biết quá khứ vẫn ở đó. Khi sự thật không thể giấu được nữa, một khoảng im lặng, không gượng gạo, nhưng đầy cảm xúc. Anh khẽ nói, anh đã nghĩ mình sẽ quên được. Cô nhìn anh, không ngạc nhiên, chỉ hỏi, và kết quả thì sao? Anh cười, rất nhẹ, không được. Câu trả lời của cô không cần suy nghĩ, cô không do dự, không né tránh, chỉ nói, em cũng vậy. Một câu nói đơn giản, nhưng là câu trả lời cho tất cả những năm tháng đã qua. Cái kết viên mãn khi họ quay về bên nhau, không còn lý do để bỏ lỡ nữa. Họ đã từng lùi lại, từng né tránh, từng để thời gian cuốn đi, nhưng sau tất cả họ nhận ra có những người dù đi xa đến đâu vẫn sẽ quay về với nhau. Lần này không ai rời đi trước. Anh bước lại gần, không nhanh nhưng chắc chắn. Cô đứng yên, không lùi, không né, một cái ôm không cần giải thích. Anh ôm cô, không mạnh nhưng đủ để giữ lại tất cả. Cô khẽ tựa vào, không nói gì nhưng cũng không rời ra. Anh nói, lần này anh không muốn bỏ lỡ nữa. Cô khẽ gật đầu, em cũng không. Một khởi đầu mới từ một câu chuyện cũ, không phải là bắt đầu từ đầu, mà là tiếp tục từ nơi họ đã từng dừng lại. Khi tình yêu vượt qua thời gian và quay trở lại đúng nơi nó thuộc về, có những mối quan hệ không cần lúc nào cũng ở bên nhau, không cần phải hoàn hảo, nhưng vẫn tồn tại trong im lặng, trong ký ức và trong trái tim. Câu chuyện của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không phải là một câu chuyện chưa từng rời xa, mà là một câu chuyện đã từng lạc mất, nhưng cuối cùng vẫn tìm được đường quay về. Và có lẽ điều đẹp nhất không phải là việc họ yêu nhau từ đầu,
mà là sau tất cả, họ vẫn chọn nhau một lần nữa. Đám cưới giản dị nhưng là khoảnh khắc đẹp nhất của tình yêu, không có thông báo rầm rộ, không có chiến dịch truyền thông, không có những hình ảnh xa hoa thường thấy trong giới giải trí. Đám cưới của họ diễn ra rất lặng lẽ, nhưng chính sự lặng lẽ đó lại khiến nó trở nên đặc biệt hơn bất cứ điều gì. Một buổi sáng rất bình thường nhưng lại là ngày quan trọng nhất. Ngày hôm đó, trời trong, không nắng gắt, không mưa, chỉ là một bầu trời dịu nhẹ, giống như cách họ yêu nhau, không ngừng ào, nhưng rất sâu, không gian nhỏ nhưng đầy ý nghĩa. Đám cưới được tổ chức ở một nơi không quá lớn, có thể là một khu vườn, hoặc một không gian ngoài trời yên tĩnh, không đông người, chỉ có gia đình, vài người bạn thân và những người thực sự quan trọng. Không có ánh đèn sân khấu, nhưng ánh sáng hôm đó lại đẹp hơn bất cứ sân khấu nào. Khi cô bước ra không phải là một ngôi sao, mà là một cô gái đang yêu. Đàm Tùng Vận bước ra, không cần váy cưới cầu kỳ, không cần trang điểm quá nổi bật, chỉ cần một nụ cười, nhưng nụ cười đó làm tất cả mọi người im lặng, bởi vì đó là nụ cười hạnh phúc thật sự. Ánh mắt của anh chứa cả một hành trình. Hứa Khải đứng ở phía đối diện, khi nhìn thấy cô, anh không nói gì ngay, chỉ nhìn rất lâu. Trong ánh mắt đó không còn là một diễn viên, không còn là một người của công chúng, chỉ là một người đàn ông đang nhìn người mình yêu nhất. Lời thề không hoàn hảo, nhưng thật đến nghẹn lòng, không có những lời hoa mỹ, không có kịch bản. Anh nói anh không giỏi nói những điều lớn lao, nhưng anh biết từ giờ trở đi anh muốn mỗi ngày đều có em. Cô cười, nhưng nước mắt rơi. Cô nói em cũng không cần điều gì hoàn hảo, chỉ cần mỗi lần quay lại, người đầu tiên em nhìn thấy vẫn là anh. Khi họ nắm tay nhau không còn là khoảnh khắc, mà là cả cuộc đời. Họ nắm tay nhau, không phải lần đầu, nhưng là lần đầu, không còn buông ra nữa. Không ai vỗ tay ngay, không ai nói gì, chỉ có một sự im lặng rất đặc biệt. Rồi sau đó, mọi người bắt đầu rơi nước mắt. Những giọt nước mắt không phải vì buồn, mà vì quá đẹp. Bạn bè, gia đình, thậm chí cả những người từng theo dõi họ từ xa, đều cảm nhận được một điều, đây không chỉ là một đám cưới, mà là một hành trình đã đi qua rất nhiều thử thách. Một tình yêu đã từng lạc mất và cuối cùng tìm lại được nhau. Một cái kết không hoàn hảo nhưng là thật nhất. Đám cưới của Đàm Tùng Vận và Hứa Khải không phải là giấc mơ xa hoa, không phải là câu chuyện cổ tích hoàn hảo, nhưng lại là một câu chuyện rất thật. Một tình yêu đã từng bỏ lỡ, từng im lặng, từng xa cách, nhưng cuối cùng vẫn quay về bên nhau. Và có lẽ điều khiến mọi người rơi nước mắt không phải là khung cảnh, mà là ý nghĩa phía sau nó, rằng dù có đi bao xa, nếu đó là người thuộc về bạn, bạn vẫn sẽ gặp lại, và lần này không buông tay nữa.